một, sống tùy duyên để an nhiên tự tại, hết thảy mọi phiền não trong đời là bởi tâm phàm quá nặng. Chỉ khi buông bỏ mọi dính mắc trong tâm, chúng ta mới có thể giải thoát chính mình. Phật gia giảng xả, giảng buông, khuyên con người hãy từ bỏ mọi chấp trước và dục vọng, bởi chỉ khi đã xem nhẹ mọi thăng trầm thì nội tâm mới có thể an nhiên tự tại. Vì sao cuộc sống mệt mỏi? Đó là bởi những thứ kiểm soát tâm trạng của bạn có quá nhiều. Ví như sự thay đổi của thời tiết, sự nóng lạnh của tình người, những phong cảnh khác nhau đều có thể ảnh hưởng đến tâm trạng của bạn. Và tất nhiên, đó đều là những thứ mà bạn không thể kiểm soát. Khi đã xem nhẹ rồi, thì bầu trời dẫu u ám hay trong xanh, con người dẫu chia ly hay tái hợp, vạn vật dẫu xoay vần biến đổi, thì lòng ta an nhiên, không sợ hãi, thuận theo tự nhiên mà yên ổn. Nỗi đau của hôm nay bắt nguồn từ sự phóng túng của hôm qua. Nỗi khổ của đời này đều do nghiệp chướng từ kiếp trước. Bởi vậy, biết đối diện với hoàn cảnh, chấp nhận thực tại, sống thuận theo tự nhiên, thì tất cả mọi buồn phiền hay oán trách mới có thể tan hòa vào trong sự cảm ơn. Duyên phận là chuyện của trời an bài. Con người hẳn là không thể quyết định. Mọi sự tình đến trong đời ta chẳng hề ngẫu nhiên. Niềm vui hay nỗi buồn đều là có căn nguyên cả. Ngày nắng chói chang, ngày mưa buồn bã. Tình cảm lúc ấm lúc lạnh, lòng người lúc hợp lúc tan, thảy đều không nằm ngoài một chữ duyên đó. Nếu đã không thể quyết định được duyên trời, cớ sao bạn không thể đón nhận tất cả bằng một tấm lòng rộng mở, bình thản, phóng khoáng hơn? Cớ sao có những người cả đời mắc kẹt trong u buồn tầm tã, cứ mải mê trong những lụy phiền mà chẳng hiểu nổi một điều rằng tùy duyên chính là hạnh phúc thực sự. 2. Dại khờ một chút có sao? Khôn ngoan, tài giỏi lắm thì thường gặp vạ. Cổ nhân nói, anh hùng đa nạn, hồng nhan đa truân là vậy. Lão Tử cũng từng giảng, đại trí nhược ngu, ý tứ là những bậc có trí tuệ lớn thường nhìn bề ngoài như ngốc nghếch. Đương nhiên họ không ngốc thật, chỉ là biết cách cư xử mà thôi. Ngẫm kỹ ra, trên đời ngốc nghếch một chút cũng tốt. Sống đơn giản thì đời thanh thản, không so đo được mất thì nhẹ nhõm tâm thân, tự tại an nhiên. Việc gì cũng kỹ càng, sáng suốt quá thì dễ khiến tâm can tổn thương, lao tâm, khổ thân, mệt mỏi vô cùng. Ngốc nghếch không phải là xuẩn ngốc mà là sống chân thật trung hậu với người. Ngốc nghếch không phải là cam chịu bắt nạt mà là rộng lượng, phóng khoáng. Ngốc nghếch không phải là kém cỏi mà là nhường nhịn, ẩn nhẫn trước dòng đời. Người làm ra bộ ngốc nghếch thực ra đều nhìn thấu lẽ đời, chỉ là họ không thích soi mói, tranh đua hơn thiệt mà thôi. Không tranh với đời thì chính là người trí huệ. Biết buông bỏ lại là cảnh giới của cao nhân, hoàn toàn không phải kẻ ngốc. Phật gia giảng, mọi thứ có được ở kiếp này đều là phúc đức kiếp trước dồn tích lại. Căn bản không phải bởi vì tranh giành mà có được, càng không phải do khôn ngoan mà chiếm lấy. Người ngốc nghếch một chút, dại khờ một chút thì đêm kê cao gối ngủ an lành. Ra đường không sợ tai họa rình rập, quan hệ với người thì cũng chẳng e ngại ý từ trước sau. Tâm nhàn chính là phúc khí lớn nhất của đời người. Không tranh thì tự nhiên được ung dung, thanh thản. Dại khờ một chút cũng có sao. 3. Người trí huệ thực sự thì biết lắng nghe. Có lẽ một trong cái khó nhất của con người đó là dám vứt bỏ cái tôi để lắng nghe ý kiến của người khác. Bởi ai cũng muốn chủ kiến của mình là đúng đắn, là cần được ghi nhận. Tuy nhiên, biết lắng nghe lời khuyên còn cần biết nhận lỗi, sửa sai. Làm được như vậy thì tâm tình và trí huệ mới có thể thăng hoa. Đối với nhiều người, thật khó để có thể dừng lại lắng nghe và tiếp thu ý kiến của người khác. Một bài văn phải mất bao ngày vất vả để hoàn thành, một áng thơ phải tốn công bao đêm trằn trọc suy ngẫm. Chúng đã trở thành sản vật của riêng bạn, trong mắt bạn chúng là đẹp nhất, hoàn hảo nhất. Người xưa từng nói, thông minh và trí huệ là hai cảnh giới khác nhau. Người thông minh là có thể hiển thị tất cả tài năng của mình cho người khác biết. Nhưng người trí huệ lại là người biết nhìn nhận vẻ đẹp của người khác, biết lắng nghe. Người thông minh thường muốn thay đổi người khác, muốn người khác phải thuận theo ý của mình. Nhưng người trí huệ lại là người biết nhìn lại chính mình và thuận theo tự nhiên. Người thông minh có thể cho ra đời một tác phẩm nghệ thuật đáng giá.
Nhưng người trí huệ còn biết tu dưỡng để làm nên những tác phẩm đạt tới cảnh giới thanh cao. Lại cũng có câu nói rằng, chúng ta mất 2 năm để học nói, nhưng phải mất cả đời để học im lặng và lắng nghe. Vậy nên, hãy học tập người xưa là một người có trí huệ, vứt bỏ thói xấu cố chấp, thói quen cố cãi theo cái lý của mình, học cách lắng nghe ấy chính là chúng ta đang đề cao lên vậy. Người thường có trí tuệ, người tu luyện có trí huệ.